Ta phải phấn chấn lên mới được. Mục tỷ lại đi làm quan, chẳng lẽ lại bỏ mặc quan chức không làm, suốt ngày chạy theo sau ba đứa các ngươi sao? Hi hi, con hiểu mà. Thái lão lão, chỉ là nhất thời không nỡ thôi. Chúng con sẽ sớm phấn chấn lại ngay thôi. Anh Trường Anh, nam nhà đầu, kia có phải là Trường Anh không? Trong đám khách cái, thiếu niên gầy nhỏ cũng đầy ngẩng đầu nhìn về phía Thái lão lão, bỗng nhiên con tiền đồng chạy như bay về phía xe ngựa. Thái lão lão. Trường Anh ca ca, quả thực là huynh rồi. Lúc này Nam mới hiểu cái này chính là Trường Anh. Gầy đi nhiều quá, bàn tay nhỏ đầy những vết thương, dáng vẻ đáng thương ấy, ai nhìn thấy cũng phải động lòng chắc. Ôi, thật là một đứa trẻ tội nghiệp, lại lưu lạc đến nông nỗi này. Hay là nghỉ lại trong thành một đêm đi, cũng để đại phu xem bệnh cho đứa nhỏ này. Nên như vậy, mau lên xe thôi, đến y quán trước, sau đó tìm đám tiểu khách cái thấy Trường Anh được quý nhân đó, không khỏi vừa ngưỡng mộ vừa mong nhớ bản thân cũng còn người thân sống sót. Biết đâu một ngày nào đó họ cũng sẽ tìm thấy mình. Trong các người nếu ai từ huyện Phụ Dương, huyện Nam Sơn, huyện Trúc Kiều lưu lạc đến đây, thì mau về huyện Trúc Kiều xem có người thân ở đó không. Nay người dân ba huyện đều ở huyện Trúc Kiều. Triều đình đang giúp đỡ tái thiết gia viên. Ai có người thân ở đó thì mau tìm cách trở về đi. Trường Anh ca ca, sao huynh lại ở đây một mình? Đại bá và nãi nãi đâu rồi? Huynh cũng không biết nữa. Khi nước lũ ập đến, phụ thân đã buộc cái túi da cừu duy nhất trong nhà vào trước ngực huynh. Trước ngực, nhờ có túi da cừu này mà huynh lênh đênh trên nước suốt 2 ngày. Cuối cùng thì ngất đi. Đến khi huynh tỉnh lại, thì được 2 tiểu khách cái kéo từ dưới nước lên. Huynh nhát gan, lại chẳng dám ra đường hỏi xem quê nhà ở đâu, chỉ đành theo đám khách cái đi xin ăn khắp nơi. Túi da cừu đó là do ta khâu đấy. Cũng đã gần 20 năm rồi, không ngờ lại có thể cứu con một mạng. Thái lão lão, con vẫn còn giữ nó đây, đang để ở miếu Thành Hoàng. Chúng ta đi lấy về đi. Con cũng muốn nói với các huynh ấy một tiếng, từ nay về sau con không đi xin ăn nữa. Không cần đâu, chúng ta đang vội lên không có thời gian quay lại. Đến y quán, đại phu đã kiểm tra kỹ lưỡng cho Trường Anh, may mà toàn là vết thương ngoài da, dự bôi dần là được. Liều cô nương, mọi người định đưa cả Trường Anh đến đế đô sao? Đương nhiên rồi, đó là tôn tử của lão Liễu gia ta. Lưu lạc đến đây chịu bao nhiêu khổ cực, lẽ nào chúng ta lại bỏ mặc nó sao? Ha ha ha, không phải ta không muốn đưa nó đi, chỉ là mọi người cũng biết đấy, lộ dẫn của chúng ta chỉ có 8 bụng dưng thêm một người, em là không ra khỏi thành được. Trường Anh chỉ là một đứa trẻ, binh lính sẽ không kiểm tra nghiêm ngặt thế đâu. Nhưng chúng ta trẻ con đã có 3 đứa rồi. Nếu là thêm một hài nhi thì còn dễ nói, chứ thêm một thiếu niên thế này, binh lính lẽ nào lại không tra hỏi? Ta không quan tâm, dù sao Trường Anh nhất định phải đi cùng chúng ta. Nếu các người không có cách, thì cứ bỏ ta và Trường Anh lại đây. Các người cứ đi đế đô đi, ta cùng Trường Anh quay về huyện Trúc Kiều. Chúng cháu muốn ở cùng Thái lão lão. Chúng cháu cũng không đi đế đô nữa. Không thể giấu vào trong hành lý sao? Chỉ cần qua được cửa ải là được rồi. Hứa Nguyên Lai thấy tình hình này, nếu không mang theo Trường Anh em lại chẳng ai đi được nữa. Hắn ta vốn muốn bỏ mặc người Liễu gia, nghĩ đến tờ khế ước lại có cả chữ ký của người làm chứng, nên hắn lại không dám. Vậy thì khi ra khỏi thành hãy giấu vào trong hành lý. Lên thuyền rồi thì chúng ta nên kín tiếng một Trường Anh cứ trốn trong phòng, đừng để chủ thuyền phát hiện. Đến được đế đô rồi, ta sẽ có cách. Nhưng lỡ như bị binh lính phát hiện thì phải gánh tội đấy. Ở đây chắc kiểm tra không nghiêm đâu, vạn nhất bị binh lính tra ra thì dùng ngân phiếu khiến hắn ngậm miệng là được. Dù thế nào đi nữa, đường tệ này ta nhất định phải mang theo. Cả nhà đại bá đều không còn, chỉ còn mình nó sống sót, ta không thể bỏ mặc nó được. Nếu thực sự cần đến số bạc này, ta sẽ bỏ ra. Liệu cô nương hiểu cho nhất không thành công, sau này chưa có trách ta. Nghe ngữ khí này của Hứa Nguyên Lai, cứ như sợ ta sẽ trả thù vậy. Một tiểu nha đầu như ta có tay đức gì mà đòi trả thù Hứa ra các người. Đừng trách chúng ta không nể tình. Liễu cô nương, lời này phải nói rõ ràng. Đến lúc đó nếu bị phát hiện không ra được thành, nhà các người muốn ở lại thì ở, còn chúng ta nhất định phải về đế đô. Nguyên lai, chẳng phải hai bên đã ký khế ước rồi sao? Giờ ký lại một cái mới đi, lỡ như họ không ra được thành, cũng đừng đem chuyện này oán trách lên đầu chúng ta. Hứa Nguyên Lai, huynh mau viết muốn ký thế nào thì viết thế ấy, không cần phải vậy. Ta tin tưởng Liễu cô nương. Hứa phu nhân hầm hầm quay về. Đêm đó nghe thấy bà ta Hứa Nguyên Lai ở trong phòng nói chuyện hồi lâu. Tỷ tỷ, đệ sợ quá. Vân Đào, đệ làm sao vậy? Nếu đệ bị nước cuốn đi, liệu đệ có giống Trường Anh ca không? Cũng biến thành khất cái sao? Có đại tỷ ở đây, dù bất cứ lúc nào cũng không để các đệ phải làm khất cái đâu. Trường Anh ca thật đáng thương. Các người đều là thương tích, ngày nào cũng không được ăn no. Nếu hôm nay không gặp được chúng ta, huynh ấy sẽ phải làm khất cái mãi thôi.
Đại tỷ, ngày mai nếu có một người phải trốn trong hành lý thì cứ để đệ trốn cho. Dáng người đệ nhỏ, dễ trốn hơn. Trường Anh ca đang bị thương, đừng để huynh ấy phải hoảng sợ thêm nữa. Ôi, tỷ tỷ, hay là để muội trốn cho. Muội có thể trốn vào giường quần áo của Hứa phu nhân. Muội không sợ bóng tối đâu. Vân Đào đệ ấy sợ tối lắm. Trước đây hai nhóc con này chẳng mấy ưa Trường Anh. Không ngờ trải qua nhiều chuyện như vậy, cả hai lại trở nên thân thiết với đệ ấy thế này. Hi hi, không cần trốn đâu. Nếu thực sự bị lục soát, có trốn đằng trời cũng bị tìm ra. Chúng ta cứ đường đường chính chính mà đi. Nếu ai làm khó thì dùng bạc dàn xếp. Ba tỷ đệ đang nói chuyện, bỗng nghe thấy tiếng gõ. Cả ba giật mình, lập tức im phăng phắc. Trường Anh có ở đó không? Trường Anh ở phòng bên cạnh. Ngươi tìm đệ ấy có việc gì? Tiểu khất cái này nhìn kỹ ra là một cô bé. Thôi em thệ nói. Cô nương, mạo phạm rồi, xin đừng. Ta không phải người xấu. Ta chỉ muốn hỏi mọi người định đưa Trường Anh đi đâu. Có phải định đem bán huynh ấy không? Hi hi, chúng ta là người thân của đệ ấy. Ta là đường tỷ của đệ ấy. Khó khăn là mới tìm được, sao có thể đem bán. Chúng ta sẽ đưa đệ ấy cùng đi Đế Đô. Vậy thì tốt quá, chúng ta cứ lo Trường Anh gặp phải người xấu. Nếu đã như vậy, thì ta đi đây. Hãy nhắn với Trường Anh một tiếng. Điền Tử ca không đến tiễn đệ ấy được. Nam Nam theo ánh trăng nhìn ra, thấy bên đường có một nhóm tiểu khách cái đang đứng. Không ngờ đám trẻ xin ăn này lại rất trọng tình nghĩa, vì Trường Anh mà tìm tận đến đây. Hi hi hi, đa tạ các người thời gian qua đã chăm sóc Trường Anh. Mắt thấy trời sắp chuyển lạnh rồi, chút bạc này các người hãy cầm lấy để mua lương thực và đông y. Yên Tử đỏ mặt, đôi môi mấp máy hồi lâu, nhưng nhất quyết không nhận bạc. Thế Hoa và Vân Đào chạy tới. Huynh cứ nhận lấy đi, bị đói bụng khó chịu lắm. Trường Anh uống thuốc xong chắc đã ngủ sâu. Nếu không ta đã gọi đệ ấy dậy rồi. Các người mau về đi, chúng ta cũng phải đi ngủ đây. Thế Hoa, Vân Đào, chuyện đêm nay không được nói với người khác. Cả Trường Anh và Thái Lão Lão cũng không được nói. Tỷ tỷ, tại sao vậy? Nếu trưởng quán biết Điền Tử trốn trong khách điếm, ngày mai ắt tìm người đánh gãy chân huynh ấy. Hai đứa nhỏ giật mình hoảng sợ, vàng cam đoan tuyệt không nói cho ai. Tiểu cô nương trông mềm yếu mảnh mai, vậy là vì đường ca của mình lại dám trốn vào chiếc giường tối. Thế Hoa tuy rất sợ hãi, nghĩ đến thương tích của Trường Anh cùng cảnh ngộ của ba tỷ muội, vợ ấy cảm thấy mình chẳng còn sợ gì nữa. Đây chính là lộ dẫn do Tần Vương điện hạ đích thân đóng dấu. Tiểu nữ có phúc phần từng hầu hạ bên cạnh Tần Vương một thời gian. Viên binh sĩ Giữ Văn Thương mỉm cười hỏi thăm Nam Nam về tình hình của Tần Vương. Tên lính kiểm tra hành lý vẫn không dừng bước, hắn tiến về phía chiếc giường của đám người Nam Nam vừa kinh vừa sợ. Lũ tiểu quỷ các ngươi định làm gì đó? Mau lại đây cho ta, muốn ra khỏi thành phải có lộ dẫn mới được. Mấy vị mau đi qua đi, lũ tiểu khách cái này lại tới phá phách rồi. Đừng để bọn chúng mạo phạm quân binh. Nói xong liền đuổi theo Điền Tử đang bỏ chạy. Nam Nam có chút cảm động rằng Điền Tử đang giúp bọn họ giải vây. Hành động của hắn, dù là vì Trường Anh hay vì mời mấy lượng bạc đêm qua, thì với một đứa trẻ mới lớn như hắn quả thực là kẻ có tình có nghĩa. Hứa công tử, không ngờ quân binh lại cung kính với Tần Vương đến thế. So với người ở Dịch Trạm còn khách khí hơn nhiều. Tần Vương bấy lâu nay cầm quân chinh chiến vọng trong quân ngũ rất cao. Dịch Trạm thuộc quyền cai quản và hộ bộ lại do Tuyên Vương trưởng quản. Họ đương nhiên không cần nể mặt Tần Vương. Ha ha, nghĩa là Tần Vương và Tuyên Vương bất hòa sao? Đại chu ta đã lập thái tử chưa? Vẫn chưa lập. Hi hi, vậy thì hiểu rồi. Hóa ra là đang tranh đoạt ngôi vị. Thảo nào trên dưới đều phân phe phái. Liễu cô nương vậy mà cũng am tường chuyện triều chính. Đây đâu tính là chuyện triều chính chứ. Bất cứ ai cũng có thể nghĩ thông mà. Cũng nhờ hồi nhỏ nghe phụ thân giảng sử, chỉ biết đại khái chứ không tường tận căn nguyên. Cũng là nghe lỏm được đôi chút thôi. Liễu cô nương này quả thực có tài trí. Trường Anh ca ca, huynh đừng sợ. Chúng ta đã bình an tới Đế Đô rồi. Đời đại tỷ giúp huynh nhập lại hộ tịch, sẽ không còn phải sợ quan sai nữa. Họ cũng sẽ không đánh huynh nữa chứ. Nam Nam cảm thấy tim mình thắt lại. Đứa trẻ này trước kia đã bị quan sai dọa đến mức nào rồi. Hứa công tử, chúng ta không cùng huynh về Hứa phủ đâu. Làm phiền huynh đưa chúng ta tới khách điếm gần đây là được. Còn về vấn đề hộ tịch của chúng ta, nghỉ ngơi 2 ngày rồi huynh hãy tới cùng ta lo liệu nhé. Liễu cô nương, Hứa phủ chúng ta rất nhiều phòng khách, cả gia đình cô ở bao lâu cũng không thành vấn đề. Hi hi hi. Hứa công tử, dọc đường đi đã phiền huynh nhiều rồi. Huynh mới trở về bản gia, không thể vì chúng ta mà lại chuốc thêm phiền phức được. Vậy thì đưa Liễu cô nương và mọi người tới khách điếm đi, như vậy đôi bên đều thuận tiện.
Đế đô cái gì cũng nhiều, khách điếm tiểu lầu lại nhiều hơn. Hướng Nguyên Lai đến khách điếm lấy 2 trả trước tiền phòng 3 ngày, lại cam đoan với Nam Nam. Muộn nhất là ngày kia sẽ tới tìm họ. Sự ân cần này nằm ngoài dữ liệu của Nam Nam. Điều khiến nàng bất ngờ hơn Hướng Nguyên Lai để thuộc hạ anh Hoa ở để hắn mấy ngày này theo sát bảo vệ an toàn cho mấy người bọn họ. Hướng Nguyên Lai này chẳng phải vừa tới đế đô nên vội vàng rũ bỏ chúng ta sao? Sao phản ứng hiện giờ của hắn lại giống như sợ ta rũ bỏ hắn vậy? Nam Nam nhất thời nghĩ không đành không nghĩ nữa, đi tìm Tiểu Nhị ca, quanh đây có cửa tiệm nào không? Có những con phố nào, cửa tiệm nào giá cả công đạo nhất? Ha ha, đế đô này xưa nay vốn là đông quý tây phương, Nam Bình Bắc Bần, nơi này chính là chính lộ khu Tây, là nơi tụ hội của phú thương, quan viên và danh môn đấy. Nam Bình Bắc Bần là ý làm sao? Nói là Nam Bình, thực ra khu Nam ở toàn là dân gia sung túc, phần lớn là ngoại nhân từ nơi khác làm tiểu thương hoặc là tiểu quan lại. Chỉ có khu Bắc mới thực là khu bần hàn, nơi đó tập trung đủ hạng người tam giáo cửu lưu, ngành nghề gì cũng có cả. Xem ra gia đình mình muốn định cư ở đế đô, ở khu Nam là lựa chọn tốt nhất. Hi hi, đa tạ tiểu ca đã cho hay, lúc nào huynh rảnh rỗi, nếu không phiền chúng ta lại trò chuyện. Khách quan nếu cần gì cứ việc tới tìm ta. Hừ, con lại chạy đi đâu rồi? Đây là đế đô đấy, chẳng giống thôn Thanh Ngưu nhà ta đâu, con cứ chạy loạn thế, vạn nhất bị bọn buôn người bắt đi thì biết làm sao. Thái lão miệng thì mắng Nam Nam, nhưng có thể nghe ra hoàn toàn coi nàng là cột trụ trong nhà. Một lát không thấy người là bà đã sợ hãi rồi. Hi hi, con chỉ đi hỏi Tiểu Nhị thôi mà. Tình hình đế đô này chúng ta chẳng rõ thực hư, ngay cả ra ngoài cũng phiền phức, phải hỏi cho tường tận trước đã. Thái lão, em là sau này con sẽ thường xuyên ra ngoài. Ba và Thế Hoa cứ ở khách đến chờ con, đừng lo cho con. Ba hỏi Thế Hoa mà xem, con vào thành làm ăn thường xuyên ngủ lại trong thành, chưa bao giờ xảy ra chuyện gì cả. Hi, con còn bướng bỉnh à? Đó là ở nơi nhỏ bé, đây là đế đô, con định dựa vào mấy cái khôn vật mà chạy loạn sao? Quy củ ở đây thế nào ta còn chưa biết, vạn nhất gây họa thì biết làm thế nào? Ha ha, được rồi, con nghe lời sau này ra ngoài nhất định báo với bà một như vậy được chưa à? Ôi, ta chẳng quản nổi con nữa rồi. Cái nha đầu này lúc nào cũng tự làm theo ý mình, có điều con ngay cả một bộ y phục tử tế cũng không có, sau này ra ngoài thế nào được? Nha đầu kia, mặc thành thế này làm gì? Bảo đi thay y phục, còn lại thay thành cái bộ dạng quỷ quái này à? Thái lão, bà chẳng thèm nghe con giải thích đã đánh người rồi. Thế Hoa và Vân Đào không dám tin người trước mắt là đại tỷ. Này, các đệ làm gì thế? Không nhận ra ta nữa à? Ba người các đệ nhớ cho kỹ đây. Từ giờ trở đi không được gọi ta là đại tỷ, phải gọi ta là đại ca. Kể từ hôm nay, ta tên là Liễu Phong. Hừ, con làm trò gì thế? Dù con có gọi là Liễu Phong thì cải trang thế này con cũng chẳng biến thành nam nhân được đâu. Thái lão, trừ phi đầu thai lại, trừ kiếp này con chỉ có thể là nữ nhân thôi. Con giả làm nam nhân là có nguyên do cả. Ba xem cái nhà này của chúng ta xem, đến một nam nhân ra ngoài lo liệu việc lớn cũng không có. Để con giả làm nam nhi mấy năm đã, đợi khi tuổi tác lớn hơn, dáng này nở rồi, thì khôi phục cách ăn mặc của cô nương chẳng phải là được rồi sao? Con sẽ dặn trước Hứa Nguyên Lai một tiếng, để huynh ấy đừng nói hớ, sẽ chẳng ai biết con là nữ nhi đâu. Thái lão lại giáng một bàn tay xoay mà Nam né nhanh người một cái là tránh được ngay. Ha ha, nhìn khí chất này của con xem vào mà chẳng bảo là một hảo tiểu tử chứ. Mau thay lại y phục cho ta. Dù con có khéo mồm khéo miệng thế nào cũng không được giả làm tiểu tử. Chuyển ra ngoài thì sau này con gả cho ai được nữa. Chẳng phải con nói vương gia đã cho con thư tín gì đó để có thể tới nữ học đường đọc sách sao? Con ăn mặc thế này thì làm sao vào nữ học đường được? Hi, con nghe ngóng rồi, nữ học đường đó ở khu là nơi tụ hội của giới quý tộc. Gia đình mình muốn lập nghiệp ở đó là chuyện gần như bất khả thi. Sau này chúng ta phải tới khu Nam, nơi bình dân sinh sống. Mà nữ học đường đó là phải ở nửa tháng mới được về nhà một lần. Bao cảm thấy cái nhà này của chúng ta có thể để con đi nửa tháng không? Suất nữ học này cứ nhường cho Thế Hoa, ta sẽ chuyên tâm kiếm tiền nuôi 3 người đi học. Thái lão, bà phải giúp con đấy nhé. Tỷ, sao muội có thể cướp mất suất đi học của tỷ? Tỷ thông tệ như vậy, tới nữ học đường chắc chắn sẽ có tiền đồ hơn muội. Cứ để muội và Thái lão ở nhà tìm cách kiếm tiền. Chúng ta có thể làm nữ công theo thùa, cũng có thể may vá y phục, vẫn đủ kiếm tiền nuôi 3 người các tỷ học hành. Hảo muội xưa nay vốn nghe lời tỷ nhất, muội phải đi học, phải được trưởng thành trong môi trường tốt hơn. Chính muội cũng nói tỷ thông minh hơn muội mà, nên cho dù không đi học, tỷ vẫn sẽ có tiền đồ thôi. Nhưng đây là thư tiến cử tỷ vất vả lắm mới xin được từ chỗ Tần Vương. Hi, từ lúc có được phong thư tiến cử này, tỷ đã định sẵn là để muội đi học rồi. Thế Hoa đừng khóc nữa, đợi chúng ta ổn định ở đế đô, tỷ sẽ lập tức đưa muội tới nữ học đường. Thái lão lúc này cũng rõ ràng đang bàn Tam Nam có nên giả làm nam nhi hay sao, nói một hồi lại thành chuyện ai đi học rồi. Hai tỷ muội còn nhường nhịn nhau tới mức phát khóc, con đừng khóc nữa, ai đi học cũng được. Nhưng Nam nhà đầu không được mặc như thế này.
Liễu cô nương, cô nhanh như vậy đã nghe nói ở đế đô từng có nữ tử giả nam nhân để bôn ba bên ngoài sao? Ôi, chẳng lẽ ta giả nam trang còn không phải người đầu tiên? Ý ông là còn có nhà đầu khác giả làm tiểu tử sao? Đây là quy củ gì vậy? Thật là trò cười mà. Hi hi, chuyện là thế này, 10 năm trước, Phùng Thám Hoa đỗ tam giác khoa cử vốn mồ côi cha từ nhỏ, mẫu thân lại đa bệnh, toàn dựa vào trưởng huynh hơn hắn 3 tuổi bôn ba bên ngoài, kiếm tiền nuôi hắn ăn học. Đến lúc hắn đỗ Thám Hoa, trưởng huynh này đã 22 tuổi, hoàng thượng thấy Phùng Thám Hoa diện mạo khôi ngô, liền hỏi hắn đã có hôn phối chưa. Nào ngờ Phùng Thám Hoa ngay lúc đó nói ra một chuyện khiến toàn thiên hạ kinh động. Hóa ra trưởng huynh của Phùng Thám Hoa lại chính là trưởng tỷ. Đúng là thế gian rộng lớn, chuyện lạ gì cũng có. Thực sự có nữ tử giả nam nhân sinh sống, hơn nữa còn sống rất tốt. Thái lão lao nghe xong lời của Hồ Nhi đã đồng ý cho Nam Nam cải trang thành tiểu tử. Liễu cô nương, thế này là ý gì? Hi hi, thế này chẳng phải rất giống tiểu tử sao? Ta làm vậy không phải vì muốn thuận tiện sao? Hứa công tử nhớ kỹ nhé, ở đế đô này chỉ có huynh biết ta là nữ nhi, sau này phải coi ta như tiểu tử đấy. Hiện tại ta tên là Liễu Phong, hiểu chưa? Hiểu rồi, hiểu đấy, có lẽ rồi. Hứa huynh, có lẽ rồi, ha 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 ha. Hứa công tử, huynh hôm nay tới đây là để lo việc nhập hộ tịch cho chúng ta sao? Vậy thì nhanh lên chút, ở trong khách điếm sắp bốc meo cả người rồi. Vị này là Tiền Thúc, đã ở đế đô nhiều năm, ông ấy lo liệu những việc này rất ăn tường. Cứ để ông ấy đưa Liễu cô nương đi quan phủ nhập hộ tịch. Các sản nghiệp sau này cũng giao cho Tiền Thúc lo liệu. Vậy số bạc ta gửi ở tiền trang Hoành Phong, khi nào có thể lấy ra? Liễu đệ cầm biên nhận này, muốn lấy lúc nào cũng được. Ồ, đây là ta gửi ở huyện Phụ Dương. Giờ huyện Phụ Dương chẳng còn nữa, sao ta biết được người ta có cho lấy hay không? Vừa vặn có huynh ở đây, chúng ta cùng đi lấy bạc ra trước đã, rồi gửi lại chỗ mới, như vậy ta mới yên tâm được. Liễu cô nương, công tử còn có việc để tôi thác tùng cô nương đi, đảm bảo bạc của cô sẽ được rút ra không thiếu một xu. Tiền Thúc là Liễu công tử, ha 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 ha. Liễu công tử, tôi quên mất một điều, nhập hộ tịch không có nhà cửa hay thân thích thì cơ thôi khó nhập hộ tịch. Hay là cô cứ nhập vào một nhánh của Hứa gia, cứ nói là quyến thuộc của Hứa gia. Hi hi hi, làm sao dám trèo cao như vậy? Vậy thì cứ thuê nhà trước đã, ta nghĩ kỹ rồi, sẽ thuê ở khu Nam, thuê dài hạn tầm 3 năm 5 năm, như vậy là được rồi. Tiền Thúc vẫn không bỏ cuộc, cứ nói với Nam Nam về những lợi ích khi nhập hộ vào Hứa gia. Nam Nam nhất quyết không tiếp lời. Tiền Thúc nói một hồi, thấy nàng của thực không có nhập hộ Hứa gia nên cũng không ông cùng Nam Nam tới khu Nam tìm một nha hành quen biết. Nha hành bên này thông tin rất đầy đủ. Nghe xong yêu cầu của Nam Nam, sang lọc vài nơi để hai người cùng đi xem. Quản sự nha hành đưa họ đi bôn ba cả buổi sáng. Nam Nam ưng ý được 2 ngôi nhà, con về bàn bạc với người nhà một chút, buổi chiều sẽ quyết định. Hi hi. Việc thuê nhà này có khi xem cả 10 ngày nửa tháng cũng có. Công tử không cần vội, không thả bàn bạc. Nam Nam sao có thể không vội vã trở về khách nói qua tình hình 2 ngôi nhà một lượt để hỏi ý kiến mọi người. Chúng ta tạm thời chưa làm ăn gì, thuê cửa tiệm làm cái gì, lại còn đắt đỏ vô cùng. Giờ bảo phải tiết kiệm mà dùng. Con vẫn muốn mở tiệm bánh ngọt nên không thể thiếu mặt bằng được. Thực ra 3 gian phòng cũng đủ ở rồi. Trường Anh và Vân Đào một gian, con và Thế Hoa một gian, Thái lão lão bảo một gian. Mấy đứa trẻ lại không chịu. Thế Hoa cũng không đứng về phía Nam Nam. Tỷ, thôi ở huyện Phụ Dương mở tiệm đã có người tới gây rối rồi. Đây ở đế đô chúng ta càng lạ nước lạ cái. Nhất thời lại không có ai giúp đỡ, làm sao mà mở tiệm được? Hừ hừ, chẳng thà ở cho thoải mái một chút. Đợi tỷ am hiểu phong thổ nhân tình đế đô rồi, hãy mở tiệm cũng chưa muộn. Chứ đâu như bây giờ, ngay cả chỗ mua sữa bò tươi còn chưa biết, đã vội thuê cửa tiệm, lại còn thuê dài hạn, thật chẳng đáng chút nào. Nam Nam nghĩ lại cũng thấy đúng. Tổng cộng chỉ có hơn 2.000 lượng bạc. Nếu thuê tiệm mất 100 lượng mỗi tháng mà làm ăn không khẩm khá, gia đình của thực sẽ không dư giả gì. Hi hi hi. Nghe theo ý mọi người, chúng ta cứ thuê căn nhà lớn, không thuê tiệm nữa. Nam Nam nhà đầu, có căn nào nhỏ hơn, rẻ hơn chút không? Mấy đứa này còn phải đi học, chúng ta đâu còn ở nhà lớn thế làm gì? Hôm nay con và Tiến Thúc đi khắp nơi rồi, cũng chỉ tìm được 2 căn thích hợp này thôi. Mấy căn khác hoặc là quá nhỏ, hoặc địa thế không hàng xóm xung quanh buôn bán tại gia, ồn ào náo loạn lắm. Hay là ngày mai chúng ta cùng đi xem một lượt, nếu mọi người thích thì chúng ta thuê, nếu không thích còn lại đi tìm tiếp. Bằng không thì cứ tạm thuê căn này vậy. Mọi người đều nhất trí đồng ý. Mấy đứa nhỏ cũng đều rất vui vẻ. Ta còn tưởng các đệ ở khách điếm không thấy chán chứ. Tỷ mau dậy đi, hôm nay trời không mưa đâu, mặt đất vẫn còn khô ráo lắm. Mau dậy đi, tỷ còn phải đưa chúng muội đi xem nhà mà. Thái lão lão đâu rồi? Bà đang trong Vân Đào và Trường Anh. 2 đứa nha đầu các con, rửa mặt xong thì mau ra đây cho ta. Số nha đầu, gọi ta là ca, đã bảo bao nhiêu lần rồi. Ha ha, biết rồi, ca ca. Thế mới là muội muội ngoan chứ. Nam Nam và Thế Hoa vừa ra khỏi ta thấy Thái lão lão dắt Trường Anh và Vân Đào. Phía sau là Hồ Nhị đang đứng chờ. Trời đất ơi!
Thái lão lão không phải là không muốn ra ngoài sao? Hôm nay còn tích cực hơn cả con thế này. Đừng có mà lém lỉnh với ta, việc khác ta không màng. Chứ việc xem nhà này sao ta có thể không gấp cho được. Xem nhà là chuyện đại sự. Con là đứa nhỏ, ta còn sợ người ta lừa con. Lừa con sao? Kẻ có thể lừa được con trên đời này em là còn chưa ra đời đâu. Trường Anh ca ca huynh xem, đại tỷ lại đang nói khoác rồi. Ba đứa nhóc các đệ, lát nữa ra ngoài tuyệt đối không được gọi ta là tỷ, phải gọi là ca. Ai gọi đúng sẽ có thưởng, ai gọi sai về đây xem ta giáo huấn thế nào. Ha ha ha. Còn hồi nhị thúc nữa, cũng không được gọi tôi là Liếu cô nương, phải gọi là Liếu công tử. Em, từ đây tới khu Nam cũng có chút xa đấy, hay là để tôi gọi một cỗ xe ngựa nhé. Gọi xe làm gì chứ, chỉ tổ tốn tiền vô ích. Thái lão lão dẫn đầu đi, Nam Nam và mọi người đành Thái lão lão chân tay thật nhanh, dáng đi cũng chẳng chậm hơn Nam Nam chút nào. Trời đất ơi, quên không gọi nha hành tới, ta vẫn chưa có chìa khóa. Nhà đầu kia, dọc đường thì dục cho lắm vào, đến việc hệ trọng lại tự mình quên mất. Mau đi gọi người tới đây. Hi hi, mọi người cứ ở đây ngắm cảnh trước, đợi con một lát. Tỷ tỷ, ở đây có được mấy người đâu. Tỷ mau đi tìm người của nha hành tới đi, chúng mọi đứng ở cửa chờ là được. Nam Nam không dám vội chạy tới nha hành tìm quản sự đã tiếp đãi qua, báo rằng người nhà muốn xem nhà. Ông ta lập tức cầm chìa khóa cùng Nam Nam qua đó. Tỷ tỷ, căn nhà này bao lâu rồi không có người ở? Sao lại lạnh lẽo thế này? Chẳng phải nói nhà cửa ở đế đô vừa đắt vừa hiếm sao? Sao lại bỏ không lâu như thế? Tiểu cô nương, cô hiểu nhà này tổng cộng mới để trống hơn 1 tháng thôi. Mùa thu vốn quạnh que, nên mới trông như sơ xác vậy. Đợi cả gia đình đông đúc các người dọn vào, đảm bảo chưa tới 3 ngày sẽ tràn đầy sinh khí. Hi hi hi, căn nhà này tu sửa khi nào, có bị rồi không? Sắp sửa vào đông rồi, tuyết mà đè sập mái nhà, thì cả nhà ta thảm hại lắm. Liêu công tử nói đùa rồi, căn nhà này chủ nhân đã giao lại cho nha hành. Trong 3 tháng đầu sau khi thuê, có bất kỳ vấn đề gì, nha hành chúng tôi sẽ bao. Điều này có thể lập văn tự làm bằng chứng. Nếu công tử thực sự không yên tâm, có thể mời thợ đến kiểm tra lại một lượt. Vào xem chính phòng trước đi. Chính phòng có 3 gian lớn, hướng chính đông nam ánh sáng cực tốt. Phòng phía tây còn kèm theo một gian phụ nhỏ. Đáng tiếc là trong chính phòng cũng không có lấy một món đồ nào. Họ dọn đi sao mà sạch sẽ thế? Ngay cả giường chiếu, bàn ghế cũng không có. Đây là do chúng tôi dọn dẹp. Công tử muốn thuê gia cụ, có thể mua tại nha hành. Đồ cũ có thể tính trong ngày nửa giá. Nam Nam lúc này đã hiểu người của nha hành không chỉ làm trung gian mà còn kiêm luôn cả việc mua bán gia cụ. Mua gia cụ này cũng phải tốn không ít bạc. Hay là chúng ta tìm nơi khác xem sao, xem có căn nhà nào cho thuê kèm sẵn gia cụ không? Lão thái thái, gia cụ này vẫn là nên tự mình mua. Dùng mới vừa ý, ba xem căn nhà này vừa lớn lại vừa sáng sủa. Rẽ trái chính là sông Thanh Thủy, cảnh sắc xuân hạ cực đẹp. Mỗi tháng chỉ có 20 lượng bạc, khắp đấy đâu khó mà tìm được căn thứ hai tốt như vậy. Đừng vì chút chuyện nhỏ như gia cụ mà bỏ qua nhé. Với ông là chuyện nhỏ, nhưng với chúng ta thì không phải. Sắm sửa gia cụ này cũng phải mất 170 lượng, đâu có ít gì. Thế này đi, gia cụ ta sẽ mua ở chỗ của ông, nhưng tiền thuê nhà này ông phải giảm cho ta một chút. Hi hi, chính vì không kèm đồ nên mới là 20 lượng. Sinu có đồ rồi, mỗi tháng 30 lượng cũng không thuê được đâu. Liêu công tử là khách do tiền tiên sinh dẫn tới, ta không dám lừa, giá này thật không bớt được. Ông ta nói rất chân thành. Nam Nam thì giá thấp nhất của căn này chắc chắn không phải 20 lượng. Nam Nam có thừa thời gian để ký kèo. Thái lão lão cũng hỗ trợ, hãy quản sự do dự. Bà liền lập tức đòi đi tìm nhà khác. Sau một hồi mềm nắn rắn buông của hai bà, sự cuối cùng cũng bị giảm xuống mỗi tháng 3 lượng bạc. Cho họ thuê với giá 17 lượng. Nam hiện giờ không mang đủ bạc, lại muốn mời Tiến thúc làm người liên hệ với quản sự. Chiều nay qua nhà hành giao bạc ký khế ước. Trong nhà các người không có nam nhân trưởng thành sao? Việc ký khế ước này tốt nhất nên để người lớn tới. Hi hi hi, ta chính là nam nhân trưởng thành, chỉ là dáng người hơi nhỏ thôi. Ta ký tên cũng có hiệu lực như nhau. Dù sao cũng phải trình quan phủ, ông còn sợ ta làm gì được sao? Chẳng lẽ chỉ vì dáng vẻ ta nhỏ bé mà bạc ta đưa không dùng được à? Ca ca, muội đi cùng huynh nhé. Ha ha, Thế Hoa, muội cứ về đi, trên đường muốn mua gì thì mua, sắp bôi mặt, châm cài, hải tất đều có thể mua. Về phần y phục, mua vải về đi để ta làm cho. Đừng tiếc tiền mua vải. Thái lão lão nhãn quang rất tốt, để bà đi chọn vải. Mọi người cùng đi tới đầu phố, họ quay về hướng khách điếm, còn Nam Nam thì vội vàng đi tìm Tiền thúc không ở trong Hứa phủ. Bà làm trưởng quầy trong một tiệm trà ở khu Nam. Liêu công tử, vẫn là cần tôi đi xem nhà cùng ngài sao? Tôi và người nhà đã xem xong rồi, thuê căn sổ 8 trong ngõ Hạnh Hoa, muốn mời Tiền thúc làm người chứng giám cho tôi. Chiều nay sẽ qua nhà hành ký khế ước, tôi muốn nhanh chóng dọn vào ở. Không vấn đề gì, ngài đã hẹn với quản. Bây giờ đi luôn được không? Hi hi hi, có chút vấn đề nhỏ, bao của tôi không đủ, hay là chúng ta trước tiên qua tiền trắng rút một ít bạc. Ha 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 ha, cái đồ tiểu nha đầu này vẫn còn lo số bạc kia không lấy ra được à? Tiền thúc lập tức đưa Nam Nam tới tiền trang, một tấm lệnh bài. Quản sự tiền trang không nói hai lời dẫn Nam Nam lên tầng 2, đích thân lo liệu việc rút bạc cũ, rồi lại làm thủ tục gửi bạc mới. Ông ta đưa cho Nam Nam một ngân phiếu mới và một tờ ngân phiếu 1000 lượng. Không thể ngờ được, công tử ở bản gia vẫn rất có mặt mũi đấy chứ.
Liêu công tử sao lại nói vậy? Tiền Trang này nể mặt Tiền thúc như vậy, chẳng lẽ không phải vì nể mặt Hứa công tử sao? Tiền thúc cười mà không đáp. Tam Nam cũng không hỏi thêm. Hai người trực tiếp Tam Nam xem kỹ khế ước một lượt thấy không vấn đề. Chỉ có khoản tiền thuê 612 lượng làm nàng không. Chút tiền lẻ này mà cũng không chịu bớt sao? Hi hi, bớt được. Chỉ là trên khế ước này không tiện gạch đã ghi rõ mỗi tháng 17 lượng. Tổng số mà không khớp thì cũng không hay. Hay là thế này, lúc Liêu công tử mua gia cụ, ngoài việc tính nửa giá tôi sẽ bớt thêm cho ngài 12 lượng nữa. Chẳng phải nói 3 tháng đầu sẽ bao sửa sao? Sao không thấy ghi vào khế ước? Điều này tôi có thể bảo chứng với Liễu công tử. Chỉ cần nhà có vấn đề, bất cứ lúc nào cũng có thể tìm tôi phái người tới sửa. Ha ha, vẫn nên ghi vào thì tốt. Dù sao tờ giấy này cũng thêm vào một dòng cũng chẳng sao. Vị Liễu công tử này tuổi tuy nhỏ mà tâm tư thật cẩn trọng. Này quản sự, ta một lần thuê tận 3 năm. Nếu sau 3 năm muốn gia hạn thì tiền thuê tính thế nào? Vậy thì phải tính theo giá nhà của 3 năm sau rồi. Thế sao được, nếu ta vẫn cứ ở tiếp, ông không được tăng tiền thuê của ta. Ghi thêm một điều nữa, sau 3 năm nếu ta thuê tiếp, tiền thuê vẫn giữ mức 17 lượng một tháng. Điều này thực sự không được đâu. Nếu cứ như vậy, Liễu công tử chẳng thà mua quách căn nhà này cho xong. Bằng không, nay ở 10 năm 20 năm vẫn cải giá thuê này, thì nha hành chúng tôi chẳng phải lỗ chết sao? Vậy thì ghi thêm một điều, tiền tăng thêm không được quá một nửa tiền thuê ban đầu, tức là tối đa chỉ được tăng thêm 7 lượng. Liễu công tử, khế ước thuê dài hạn xưa nay chưa từng có ai viết như vậy. Việc này thực sự không ổn mà. Hi hi hi, phàm sự đều có lần đầu. Nếu đã chưa từng có, thì cứ để ta làm người đầu tiên đi. Tiểu quản sự, đây là nha hành đầu tiên ta đặt chân tới. Mới có 2 ngày đã định đoạt xong xuôi rồi. Nếu ông thực sự thấy không được, thì ta đi tìm nơi khác. Đế đô rộng lớn thế này, chắc chắn sẽ có nha hành khác sẵn lòng ký điều khoản này với ta. Được rồi, ký thì ký vậy. Dù sao 3 năm sau giá nhà này cũng chẳng tăng tới 30 lượng đâu. Hai vị tiểu cô nương rón rén đi ra ngoài cửa, vừa đi vừa quay đầu lại nhìn. Ha ha, tỷ tỷ, chúng ta đã cẩn thận như vậy rồi, Thái lão lão chắc chắn sẽ không phát hiện ra đâu nhỉ. Thái lão lão tin tưởng lắm đấy, lát nữa mở cửa, chúng ta phải cẩn trọng một chút. Ha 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 ha. Còn muốn lén lút chuồn ra ngoài sao? Hai nhà đầu các người định đi đâu thế hả? Thái lão lão, chúng con đi tìm học đường cho Thế Hoa. Học đường của Vân Đào và Trường Anh còn chưa thấy đâu. Sao lại tìm cho Thế Hoa trước rồi? Cứ để Thế Hoa ở nhà vài ngày đã. Giúp ta cắt may xong y phục rồi hãy hay. Tỷ tỷ cứ lo tìm học đường cho Vân Đào và Trường Anh trước đi. Muội ngốc, nói lời khờ khạo gì vậy? Đi thay y phục đi, chọn bộ đẹp nhất, tóc tai cũng phải cháy chút lại cho ta. Nữ học đường muội định và có thư tiến cử của Tần Vương. Chẳng rõ bức thư này có hạn định thời gian hay không. Lỡ như đến muộn, Hứa viện sĩ không công nhận thì khốn. Trời đất ơi! Thư tiến cử này mà cũng có thời hạn sao? Vậy các con mau nhanh chân lên, y phục cứ để ta tự cắt mày trước là được. Nam Nam nén cười, cùng Thế Hoa về phòng thay xiêm y. Nhị tỷ thật là xinh đẹp tuyệt trần. Đúng là người đẹp vì lụa, mặc gì cũng thanh tao. Hi hi, tỷ cũng tự thấy như vậy. Hắc hắc, tình tiết hay thế này, nhất định phải xem bằng đồ tốt. Gần đây tỷ thấy trên truyền mấy món điện thoại cũ giá cả rất phải chăng. Chiếc iPhone 13 Pro này rẻ hơn đồ mới tới 2.000. Tiền dư ra đủ để sắm thêm một chiếc máy lạnh rồi. Và lại truyền là hiệu buôn chính quy. Mỗi món đều được kỹ sư kiểm định tường tận. So với hàng trôi nổi ngoài kia thì đáng. Máy chơi game trên đó cũng rất hời. Khuyên muội cũng nên ghé qua xem thử. Ga tỷ, lát nữa muội sẽ xem qua. Hai người rảo bước ra ngoài. Đã đi bài kiến học sĩ, tất nhiên phải mua lễ vật. Tân lâu tới cửa, lễ vật không thể sơ sài. Lễ vật cứ mua ở Nam Nhai đi, đồ ở Đông Khu đắt đỏ đến xót xa. Tỷ chẳng phải bảo mua lễ vật ở Nam Nhai sao? Hi hi, tỷ nói thế để dỗ Thái lão lão. Chúng ta lần đầu đi diện tuyến Hứa viện sĩ, lễ vật đương nhiên phải chọn loại thượng hạng. Chẳng rõ học phí ở nữ học đường đó là bao nhiêu bạc. Muội nghe nói nơi Tần Vương tiến cử là nữ học đường tốt nhất Đế đô, trong đó toàn là tiểu thư nhà quyền quý. Tỷ, hay là chúng ta đổi sang nữ học khác nhé. Ha ha, muội ta vừa thông tuệ, xinh đẹp lại dịu dàng hiểu chuyện, tất nhiên xứng đáng với những điều tốt. Muội cứ yên tâm mà đèn sách, chuyện học phí cứ để tỷ lo liệu. Muội không tin vào bản lĩnh kiếm tiền của tỷ sao? Muội tin tỷ, đại tỷ hãy yên tâm. Muội nhất định sẽ nỗ lực học tập, sau này sẽ bảo vệ tỷ. Hai người các ngươi thuộc lớp nào, sao không mặc đồng phục? Hừ, học đường còn phát cả đồng phục sao? Vậy lại tiết kiệm được một khoản tiền may mặc rồi. Chúng ta đến tìm Hứa viện sĩ, đây là thư tiến cử. Phu nhân Tiên nghi hoặc nhận lấy, đánh mắt quan sát hai tỷ muội từ đầu đến chân. Thật sự muốn tìm Hứa viện sĩ không tiếp khách lạ đâu. Thấy y phục hai người giản đơn, lại không có nô tỳ đi cùng hầu, nhìn đã biết không phải tiểu thư nhà danh môn vọng tộc. Chỉ cần đưa thứ này cho Hứa viện sĩ, người nhất định sẽ tiếp kiến chúng ta.
Hai người đứng đây đợi, ta vào đệ trình bức thư này. Nam Nam cùng Thế Hoa đứng bên ngoài đại môn, qua lại đều kinh ngạc liếc nhìn hai người. Thật sốt ruột quá, sinh nơi này đều là thiên kim quyền quý. Tiểu thư khoe các gia cảnh nhà mình căn bản không thể cho Thế Hoa cuộc sống sung túc. Đỡ như bạn học coi thường muội ấy thì biết làm sao. Bụng đầy kinh sử, khí chất tự cao quý, hẳn là nói về người như thế này chăng? Hai vị chính là Liễu gia cô nương. Phải, tiểu nữ tên Liễu Nam Nam, đây là muội muội Liễu Thế Hoa. Bái kiến hứa viện sĩ. Hứa viện sĩ mỉm cười, khiến hai vị phu nhân các môn sinh qua đường đều vô cùng kinh ngạc. Điều khiến họ há hốc mồm hơn cả viện sĩ thân dẫn hai nữ tử bình thường này vào trong học đường. Tân vương ở vùng thiên tai vẫn bình an chứ? Vương gia vẫn ổn, thay người đưa tới đã khống chế được dịch bệnh. Nạn lụt cũng đã được trị yên. Vậy thì tốt quá. Liễu cô nương định khi nào nhập học? Có thư tiến cử này của Tần vương, ta có thể miễn chơi trò kỳ thi nhập môn. Hi hi, không phải tiểu nữ, bà là muội muội Thế Hoa, muội ấy mới là người muốn vào học. Ôi, Liễu cô nương cầm thư tiến cử của Tần vương, lại muốn từ bỏ cơ hội đèn sách sao? Sĩ tử trong thiên hạ biết bao nhiêu người, câu mà chẳng được bức thư này. Than ôi, cũng chẳng trách ai đại tỷ muội tiểu nữ mồ côi cha mẹ, hơn có thải lão lão già yếu và đệ đệ thơ dạy cần nuôi dưỡng. Trong nhà thực sự không thể thiếu tiểu nữ. Đã vậy, coi như chúng ta không có duyên thầy trò. Tuy nhiên, thư tiến cử đề rõ tên Liễu Nam Nam, nếu thay đổi người, ta chỉ có thể cho một cơ hội khảo thí. Nếu Thế Hoa cô nương vượt qua khảo thí, ta sẽ chuẩn y nhập học, bằng như không đỗ, các trò hãy tìm học đường khác vậy. Hứa viện sĩ này thái độ chẳng mềm chẳng đúng là một vị khó tính chỉ biết làm. Thế Hoa nhất thời căng thẳng khôn cùng. Thế Hoa, đừng căng thẳng. Viện sĩ đã nói, thư tiến cử của Tần vương quý giá nhường nào. Lẽ nào chỉ vì một bài khảo thí mà muội lại từ bỏ cơ duyên nhập học sao? Tỷ tỷ, muội hiểu rồi. Dám hỏi viện sĩ, kỳ thi này sẽ khảo hạch những gì? Liễu cô nương này thật tàn dạ. Người thường lần đầu vào học viện đều sẽ căng thẳng như Liễu Thế Hoa, vừa sợ hãi lại vừa tràn đầy khát vọng. Ha ha ha, nếu là kỳ thi chiêu sinh định kỳ thì khảo hạch rất nhiều môn, nhưng nay đã quá kỳ chiêu sinh, lại thêm các trò có thư tiến cử, ta có thể khảo hạch. Cách đơn giản nhất, chỉ cần giải một đề văn là đủ. Đã vậy, chi bằng hãy làm bài ngay bây giờ đi. Tỷ tỷ, muội không làm được đâu, hay chúng ta về nhà để muội ôn lại bài vở rồi quay lại nhé. Ha ha, Thế Hoa đừng làm bài chẳng qua là viết chữ, đọc sách đối với muội đâu phải việc khó. Muội vốn là tiểu phu tử mà, sao có thể lâm trận bỏ chạy được chứ? Nếu về nhà mà kể lại tình cảnh ở đây, Thái lão lão tuyệt đối chẳng để Thế Hoa đi hay cả. Thế Hoa cũng chẳng đành lòng tiêu tốn tiền bạc như vậy, xác định sẽ khảo thí bây giờ chứ. Chúng tiểu nữ xác định. Liễu Thế Hoa, muội nghĩ thế nào? Thế Hoa cúi đầu không đáp. Thế Hoa, nghe tỷ nói, cứ yên tâm, đừng lo lắng, chỉ cần muội chăm chỉ học hành là được. Chẳng phải muội luôn muốn san sẻ cùng tỷ sao? Muội đỗ vào nữ học đường đế đô lúc này chính là sự giúp đỡ lớn nhất dành cho tỷ. Tỷ tỷ, muội rõ rồi, muội sẽ cố gắng. Thưa viện sĩ, tiểu nữ sẵn sàng khảo thí. Được lắm, vậy trò hãy theo ta vào tín thất. Nam Nam, trò hãy đợi ở đây trong một canh giờ. Nói đoạn liền đưa Thế Hoa sang phòng. Một canh giờ tiếp theo trôi qua trong sự buồn chồn lo lắng. Cảnh sắc rừng trúc thành nhã, phong quang diễm lệ của học đều không thể khiến nàng ấy bận tâm. Thế Hoa, thế nào rồi? Đã vượt qua kỳ thi chưa? Đỗ rồi. Ha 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 ha. Không ngờ Thế Hoa tuổi tuy còn nhỏ mà kiến thức lại uyên bác đến vậy, nghe chữ cũng rất có linh khí. Môn sinh này ta nhận trực tiếp vào bàn giáp. Cầm vật này đến phòng chiêu sinh làm thủ tục nhập học, nhận ký túc xá và kinh thư, ngày mai có thể bắt đầu việc học. Nhanh vậy sao? Hôm nay vừa thi, mai đã phải vào học. Ai bảo mình là kẻ đi cửa sau, cũng chẳng dám thắc mắc nhiều. Tiểu cô nương ôm chặt lấy tay tỷ, khăng khăng không chịu buông, chỉ sợ tỷ ấy đi đóng học phí. Thì ra học phí một năm ở đây đủ để cả một thôn ăn thịt lợn cả đời. Tỷ tỷ, muội không học nữa đâu. Với gia cảnh nhà ta lúc này, căn bản không thể chi trả 150 lượng học phí mỗi tháng. Tần vương ơi là Tần vương, ngài rốt cuộc là đang giúp ta hay ta đây? Học phí mỗi tháng hơn 100 lượng bạc, gia cảnh nhà ta sao có thể học ở nơi này chứ? Thế Hoa, thư tiến cử của Tần vương, lại thêm bài thi khó của Hứa viện sĩ ta còn vượt qua được. Lẽ nào lại để thua vì mấy đồng bạc này sao? Liễu Nam Nam mặc kệ Thế Hoa phản đối, nàng ấy đưa tờ ngân phiếu 150 lượng cho Đại Thẩm Mập. Ha ha, đây là chìa khóa phòng số 8 lầu Thanh Phong. Đây là sách vở lớp giáp đẳng, đây là bút mực giấy nghiên, đồng phục và thẻ tên của học viện. 2 ngày sau tới nhận đồ. Các cháu không có người thân nào khác đi cùng sao? Đó hơi nhiều đấy, hai đứa một lần cầm không xuể đâu. Hi hi. Không còn người thân nào khác, chỉ có 2 tỷ muội tiểu nữ. Lầu Thanh Phong đi lối nào à? Thôi được rồi, để ta đưa các cháu qua đó. Nam Nam nhìn ký túc xá nữ này, cảm thấy phòng trọ kiếp trước mình từng ở chẳng khác nào cái ổ rông cả. Tỷ tỷ, muội thật sự được ở nơi này sao? Cháu không muốn ở cũng chẳng được, vì để đảm bảo an toàn, môn sinh bắt buộc phải ở lại học viện. Cứ 10 ngày được nghỉ 1 ngày để về thăm nhà.
Muội cứ yên tâm mà ở lại, chớ có lo lắng điều chi. Có điều, đã ở chung phòng thì phải hòa thuận với bạn học. Thế Hoa gật gật đầu, vừa nghĩ tới học phí đắt đỏ, lại 10 ngày mới được về nhà một lần. Muội ấy không khỏi cảm thấy hụt hẫng và lo. Đại thẩm, y phục giặt xong thì phơi ở đâu à? Hi hi, ở đây hiếm có ai tự mình giặt giũ. Thường là có tỷ nữ trong phủ đến mang về giặt. Nhưng trước cửa sổ phòng này có sao phơi y phục, cứ phơi ở đó là được. Thế Hoa, muội cứ phơi ở đây, nếu bắt tỷ ngày nào cũng tới lấy đồ bẩn về giặt. Em là không được tiện cho lắm. Đương nhiên là không phiền tỷ tỷ giặt dùm rồi, muội sẽ tự chăm sóc tốt cho mình, tỷ cứ yên tâm. Hi hi, La cô nương, đây là Liễu Thế Hoa, người mới của Giáp cấp ban. Liễu cô nương, đây là La Văn Quân của Giáp cấp ban. Sau này hai trò ở chung một chỗ, phải biết hòa thuận nhau đấy. Ha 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 ha. Tốt quá rồi, ta vẫn luôn mong có một người bạn cùng phòng. Căn phòng này lớn như vậy, chẳng có ai ở cùng, ba nên ta thật sự có chút sợ hãi. Chúng ta còn học chung một bàn nữa, sau này có thể cùng nhau đi học, cùng nhau dùng bữa rồi. La cô nương chào muội, ta là Nam Nam, tỷ tỷ của muội. Muội ta lần đầu tới học viện, trông cậy cả vào muội chiếu cố cho, đó là lẽ đương nhiên. Ta đã tới đây được 1 tháng rồi, chuyện gì ta cũng đều thông thạo cả. Sau này Thế Hoa có gì không hiểu, cứ việc hỏi ta. Giờ tới lúc đi dùng bữa tối rồi, buổi tối còn phải ôn bài trong 1 canh giờ nữa. Thế Hoa đi cùng không? Thế Hoa, muội đi với La cô nương đi. Mai tỷ sẽ mang 2 bộ y phục tới cho muội thay đổi. Dù sao ngày mai cũng phải lên lớp, tối nay đừng về nhà nữa. Thế Hoa nhất thời luống cuống không thôi, muội ấy lao tới ôm chầm lấy Nam Nam mà khóc. Mới tới đều như vậy cả, đều nhớ nhà, không nỡ rời xa người thân. Lúc mới đến, ta cũng ôm lấy mẫu thân khóc hồi lâu. Ngày kia là ngày mùng 10, có thể về nhà rồi. Nam Nam không ngừng vuốt ve mái tóc của cũng chẳng nói thêm lời nào. Lúc này, nếu Nam Nam mà cất lời, em là Lệ cũng sẽ đi theo. Ngày kia muội sẽ về nhà, ngày mai tỷ đừng mang đồ tới cho muội nữa. Từ nhà tới học đường xa xôi lắm. Số bạc này muội hãy cầm lấy, ở trong học viện nếu cần chi tiêu thì đừng tiếc. Tỷ, muội biết rồi ạ. Nam Nam rời khỏi nữ học đường, nàng ấy ngoảnh đầu nhìn lại hồi lâu, không cam lòng thì vẫn có, tiếc nuối thì cũng có luôn. Đáng lẽ người được vào học viện đứng đầu Đại Châu này học tập phải là nàng ấy, nhưng giờ đây nàng ấy phải nghĩ kiếm tiền học phí cho muội đi học. Dù có tiếc nuối hay không cam lòng, dù có hụt hẫng đến đâu, đợi khi đi hết con đường dẫn tới học viện thì tất cả đều tan biến theo gió. Phải mau chóng nghĩ cách kiếm tiền mới được, không còn thời gian cho người than thân trách phận đâu. Liễu Nam Nam, Liễu Nam Nam, người nhất định sẽ gắng lên, mạnh mẽ lên. Nam Nam trên đường đi nhầm tính lại số tiền, số bạc hơn 2.000 lượng gửi ở tiền trang Hoành Trung. Đây thuê nhà đã mất 600 lượng, mua sắm đồ đạc gia dụng lại tốn gần 300 lượng, chỉ còn lại hơn 1.000 lượng chút ít. Giờ đây học phí 1 tháng của Thế Hoa đã hơn 100 lượng, còn có học phí của Vân Đào và Trường Anh nữa. Tính toán kỹ thì 1.000 lượng này chỉ trụ được nửa năm. Đại tỷ, nhị tỷ, sao 2 người giờ mới về vậy? Nhị tỷ đâu rồi? Nam Nam dắt Vân Đào vào trong. Tỷ ấy đem chuyện Thế Hoa đã đỗ kỳ khảo và đã nhập học kể lại cho 3 người nghe. Ha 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 ha. Thế Hoa nhà đầu này thật khá quá. So với nhà đầu con thì nó ham học hơn nhiều. Hi hi hi. Đợi ngày sau Thế Hoa nhà ta thành đại tài nữ, trở về thì cả nhà ta được nở mày nở mặt rồi. Làm tài nữ thì có ích gì chứ? Cứ đợi Vân Đào và Trường Anh thi đỗ tú tài về, lúc đó mới thực là vẻ vang. Học phí của Thế Hoa 1 tháng là bao nhiêu? Lại còn bao ăn bao ở, bao cả y phục nữa. Kiểu gì thì cũng phải mất 2 lượng bạc chứ nhỉ? Ở huyện Phụ Dương còn mất tới 1 lượng bạc. Nơi đấy đô này chắc chắn còn đắt hơn, con thấy ít nhất cũng phải 5 lượng bạc. Trời đất ơi! Nếu phải mất tận 5 lượng bạc thì khỏi đi học nữa. Phận nữ nhi ở Tư Thục học đến 5-7 tuổi, biết dăm ba mặt chữ là được rồi. Sau này tìm cho nó một tú nương giỏi mà học theo thùa, còn có ích hơn là đọc sách. Dạ, quả thực là 5 lượng bạc ạ, nhưng trong trường cũng dạy cả theo thùa, lại còn là tú nương giỏi nhất Đại Châu tới dạy nữa. Xem ra chuyện học phí này phải giấu kín thôi, nhất định phải dặn kỹ Thế Hoa nói cho đồng nhất. Nhớ đâu để Thái lão lão biết, mỗi tháng mất hơn 100 lượng bạc, bà nhất định sẽ lấy cái chết ra, không cho Thế Hoa đi học nữa mất. Thái lão lão vẫn chưa nguôi giận, bà dặn dò Nam nhất định phải tìm cho Vân Đào và Trường Anh một học đường tốt. Tiền thúc, tiểu nữ muốn tìm học đường cho 2 đệ đệ, muốn xin ý kiến của thúc một chút. Những tiểu học đường tốt nhất vùng đế đô này đương nhiên đều nằm ở Đông Khu và Tây Khu, nhưng học phí không hề rẻ, hơn nữa lại cách xa nhà cháu, ở đó không có chỗ ở lại sao à? Tiểu học đường không có nội trú, ngay cả trường nữ, ngoại trừ nữ học các nơi khác cũng không có chỗ ở. Nếu sang Đông Tây Khu mà học thì hàng ngày đi về sớm tối rất phiền. Hay là cứ ở Nam Khu đi, Nam Khu ta có tiểu học đường nào tốt nhất vậy à? Ha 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 ha. Đương nhiên là tông học của các thế gia rồi, vì như tông học nhà họ Hứa danh tiếng rất lẫy lừng,
Cháu đã nói với Hứa công tử rồi, hai đệ đệ sẽ không vào tông học nhà họ Hứa đâu. Nếu cháu đã quyết ý như vậy thì ta đề cử cháu tới Nam Tam, tiểu học đường do Lý tiến sĩ lập ra. Nơi này tuy không phải tiểu học đường lớn nhất Nam Khu, nhưng Lý tiến sĩ nổi tiếng là người trách nhiệm, tính tình ôn hòa. Ba vị tú tài phu tử trong đó ta đều quen biết cả, thảy đều là những người cực kỳ yêu trẻ nhỏ. Hi hi, Tiền thúc thật là chu đáo quá. Cháu cũng nghĩ như vậy đấy ạ. Trường học không cần quá danh tiếng, cái chính là tính khí phu tử phải tốt mới được. Đệ đệ cháu thì chưa nói làm gì, nhưng vị đường đệ kia của cháu từng trải qua biến cố sinh tử, tính tình thay đổi lớn, trước mặt bọn cháu cũng chẳng mấy khi mở lời. Nhờ đâu lại tìm phải vị phu tử nghiêm khắc quá. Em là đệ ấy sẽ càng chẳng muốn nói năng gì nữa. Nếu đã như vậy thì cứ tới học đường của Lý tiến sĩ, học phí so với nơi khác